Bạn có bao giờ tưởng tượng rằng một ngày nào đó, Trung Quốc mới là quốc gia sở hữu đội tiêm kích tàng hình mạnh nhất hành tinh, chứ không phải Mỹ? Điều tưởng như viễn tưởng ấy, giờ đang dần trở thành sự thật. Chỉ một bức ảnh chụp tại triển lãm hàng không Trường Xuân thôi đã khiến giới quân sự toàn cầu chấn động. Trên thân chiếc tiêm kích J-20, người ta phát hiện dòng mã CB10300, đồng nghĩa đây là chiếc thứ 300 được xuất xưởng. Nghĩa là sao? Nghĩa là Trung Quốc đã âm thầm sản xuất số lượng J-20 nhiều gấp rưỡi toàn bộ F-22 của Mỹ. Một bước ngoặt cho cán cân sức mạnh trên bầu trời châu Á. Và nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về những cuộc đua vũ khí đang làm thay đổi thế giới, hãy nhấn đăng ký kênh Ho Sao Quan Doi, nơi hé mở những bí mật quân sự không ai kể bạn nghe. Trên bầu trời mùa thu của thành phố Trường Xuân, những tiếng gầm vang rền của động cơ phản lực phá tan không khí tĩnh lặng. Tưởng chừng chỉ là màn tập dượt bình thường cho triển lãm hàng không sắp diễn ra, nhưng không ai ngờ rằng chính khoảnh khắc ấy lại mở ra một bí mật khiến cả thế giới phải giật mình. Ống kính của các nhiếp ảnh gia tình cờ ghi lại cảnh một chiếc tiêm kích tàng hình J-20 hạ cánh xuống đường băng. Và dưới ánh nắng, trên thân máy bay ấy, người ta thấy một chi tiết nhỏ nhưng đầy sức nặng, mã hiệu CB10300. Một chuỗi ký tự tưởng như vô nghĩa, nhưng lại khiến giới phân tích quân sự toàn cầu phải sững sờ. CB10300, ba con số cuối hé lộ rằng đây chính là chiếc J-20 thứ 300 được xuất xưởng. Nếu con số này chính xác, thì Trung Quốc đã âm thầm sản xuất đến 300 chiếc tiêm kích tàng hình thế hệ 5 chỉ trong vòng chưa đầy 16 năm. Một tốc độ mà ngay cả những nhà sản xuất hàng không lớn nhất thế giới cũng phải kinh ngạc. Trong khi đó, nước Mỹ, cái nôi của công nghệ tiêm kích tàng hình, chỉ chế tạo tổng cộng 195 chiếc F-22 Raptor trong giai đoạn từ năm 1996 đến 2011. Con số ấy giờ đây không chỉ bị vượt qua, mà còn bị bỏ lại phía sau với khoảng cách lên tới 1,5 lần. Khi bức ảnh lan truyền trên mạng xã hội vào ngày 17 tháng 9, giới chuyên gia lập tức vào cuộc. Một số người cho rằng mã hiệu CB là ký hiệu của nhà máy sản xuất ở Thành Đô, nơi lắp ráp phần lớn các tiêm kích J-20. Con số 10.300 vì thế trở thành bằng chứng cho thấy chiếc máy bay này thuộc lô sản xuất thứ 10 và là chiếc thứ 300 trong dây chuyền đó. Nói cách khác, đây không chỉ là một chiếc máy bay nữa, mà là biểu tượng cho sức mạnh công nghiệp quân sự của Trung Quốc đang tăng tốc chưa từng thấy. Trong quá khứ, việc sản xuất chiến đấu cơ thế hệ 5 được coi là một thách thức khổng lồ, đòi hỏi công nghệ cực kỳ tinh vi, vật liệu đặc biệt và quy trình kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt. Mỹ đã phải mất gần 2 thập kỷ để đưa F-22 vào biên chế và chỉ dừng ở số lượng hạn chế vì chi phí khổng lồ. Nhưng Trung Quốc, bằng cách nào đó, đã rút ngắn thời gian đó xuống chỉ còn một phần nhỏ. Một số nhà phân tích cho rằng chính việc Trung Quốc đầu tư mạnh mẽ vào tự động hóa, dây chuyền robot và sản xuất theo module đã giúp họ tăng tốc độ chế tạo đáng kể. Không chỉ vậy, việc quân đội Trung Quốc ngày càng mở rộng các lữ đoàn không quân trang bị J-20 cũng cho thấy mục tiêu rõ ràng. Họ không muốn chỉ sở hữu vài phi đội mang tính biểu tượng, mà muốn biến J-20 thành xương sống của toàn bộ lực lượng tác chiến trên không. Những chiếc tiêm kích mang số hiệu mới xuất hiện ngày càng nhiều tại các căn cứ khác nhau, từ miền Đông ven biển cho đến sâu trong lục địa, cho thấy mạng lưới phân bổ quy mô lớn đang hình thành. Sự kiện ở Trường Xuân chỉ là bề nổi của tảng băng. Các chuyên gia phương Tây đã theo dõi sát sao chương trình J-20 từ năm 2011, nhưng chưa bao giờ họ thấy tốc độ sản xuất tăng mạnh như vài năm trở lại đây. Những bức ảnh vệ tinh, hình ảnh rò rỉ từ nhà máy Thành Đô và thậm chí cả báo cáo nội bộ cho thấy các dây chuyền lắp ráp J-20 hoạt động gần như suốt ngày đêm. Trong vòng 16 năm, Trung Quốc đã đạt được thành tựu mà Mỹ mất gần 3 thập kỷ để làm được với F-22. Sự khác biệt lớn nằm ở triết lý phát triển. Trong khi Mỹ theo đuổi sự hoàn hảo tuyệt đối với chi phí cực cao, thì Trung Quốc chọn hướng tối ưu hóa quy trình, tập trung vào khả năng sản xuất hàng loạt và nâng cấp dần. J-20 không được xem là bản sao của F-22, mà là bước tiến theo hướng riêng, phù hợp với nhu cầu chiến lược của nước này. Họ sẵn sàng chấp nhận một số giới hạn ban đầu để đổi lấy tốc độ triển khai. Và giờ đây, kết quả là hàng trăm chiếc J-20 đã xuất hiện trong biên chế, sẵn sàng thay đổi cán cân trên bầu trời châu Á. Các nhà bình luận quân sự nhận định rằng nếu số lượng 300 chiếc được xác nhận, Trung Quốc có thể đã trở thành quốc gia sở hữu lực lượng tiêm kích tàng hình lớn thứ hai thế giới, chỉ sau Mỹ. Tuy nhiên, điều đáng nói là họ đạt được điều đó mà không cần sự hỗ trợ từ liên minh hay đối tác quốc tế nào. Mọi linh kiện quan trọng, từ khung thân, radar cho đến hệ thống điều khiển bay, đều được nội địa hóa từng bước. Đây chính là lý do khiến phương Tây lo ngại Trung Quốc không chỉ sao chép công nghệ mà đang tự thiết kế, tự sản xuất và tự mở rộng năng lực của mình. Triển lãm Trường Xuân năm nay vì thế không còn đơn thuần là nơi trưng bày công nghệ, nó giống như một lời tuyên bố. Sự xuất hiện của chiếc J-20 mang mã CB10300 chẳng khác nào lời khẳng định rằng kỷ nguyên mới của khâu chiến đang bắt đầu, và Trung Quốc đã sẵn sàng trở thành người dẫn đầu trong cuộc đua ấy. Hình ảnh những chiếc J-20 nối đuôi nhau đáp xuống đường băng dưới nền trời trong vắt của Trường Xuân đã trở thành biểu tượng cho sự trỗi dậy của ngành hàng không quân sự Trung Hoa, một biểu tượng vừa ấn tượng, vừa đáng để thế giới phải dè chừng. Nếu như hình ảnh chiếc J-20 mang mã hiệu CB10300 khiến cả thế giới phải chú ý, thì sự so sánh giữa nó và F-22 của Mỹ lại là câu chuyện khiến giới quân sự bàn tán không ngừng. Hai dòng tiêm kích tàng hình này không chỉ là biểu tượng của hai nền công nghiệp quốc phòng hàng đầu, mà còn đại diện cho hai triết lý hoàn toàn khác nhau trong việc xây dựng sức mạnh không quân. Một bên là F-22, sản phẩm của công nghệ đỉnh cao phương Tây, được xem như chuẩn mực của tiêm kích thế hệ 5. Bên còn lại là J-20, niềm tự hào của Trung Quốc, minh chứng cho tham vọng vượt qua mọi giới hạn để khẳng định vị thế cường quốc toàn cầu. F-22 được không quân Mỹ phát triển từ cuối thập niên 1980, với mục tiêu tạo ra chiến đấu cơ thống trị mọi khâu phận.
Nó là kết tinh của công nghệ tàng hình, khả năng cơ động cực cao, radar tiên tiến và hệ thống vũ khí chính xác đến từng mm. Tuy nhiên, đi kèm với sức mạnh ấy là mức chi phí khổng lồ. Mỗi chiếc F-22 có giá lên tới hơn 150 triệu USD, chưa tính bảo trì và hậu cần. Chính điều đó khiến Mỹ buộc phải dừng dây chuyền sản xuất vào năm 2011 sau khi hoàn thành 195 chiếc. Trong số này, chỉ còn 178 chiếc hoạt động và trong thực tế, chỉ khoảng 125 chiếc được đánh giá là đủ khả năng sẵn sàng chiến đấu. Trái ngược hoàn toàn, Trung Quốc lại chọn hướng tiếp cận khác. Họ không đặt trọng tâm vào việc tạo ra một chiếc máy bay hoàn hảo nhất, mà hướng tới khả năng sản xuất hàng loạt, đủ để tạo ưu thế về số lượng trong khu vực. J-20 được giới thiệu lần đầu vào năm 2011, nhanh chóng được cải tiến liên tục qua nhiều thế hệ. Ba biến thể chính của dòng máy bay này gồm J-20 cơ bản, J-20A với thiết kế mũi ngắn hơn, phần lưng kéo dài để tăng nhiên liệu và không gian thiết bị, cùng J-20S, phiên bản 2 chỗ ngồi dành cho các nhiệm vụ chỉ huy hoặc tác chiến điện tử. Mỗi thay đổi đều thể hiện rõ triết lý vừa bay, vừa hoàn thiện của Trung Quốc. Tuy nhiên, điểm yếu lớn nhất của J-20 trong nhiều năm qua chính là động cơ. Ban đầu, nó được trang bị động cơ An-31 của Nga, sau đó chuyển sang loại WS-10C nội địa. Dù WS-10C chưa thể đạt hiệu suất như động cơ Pratt và Whitney F119 của F-22, nhưng đây là bước tiến quan trọng giúp Trung Quốc giảm phụ thuộc vào nguồn cung nước ngoài. Gần đây, những hình ảnh rò rỉ trên mạng xã hội cho thấy nguyên mẫu J-20A đã được thử nghiệm. Với động cơ WS-15, loại động cơ được cho là mạnh hơn 15 đến 20% so với WS-10C, mang lại khả năng siêu hành trình mà không cần đốt tăng lực. Nếu điều này thành công, J-20 sẽ bước sang giai đoạn hoàn thiện thật sự. Trong khi đó, F-22, dù vẫn được xem là chiến đấu cơ không đối thủ trong khâu chiến tầm gần, đang dần bộc lộ giới hạn. Công nghệ của nó được phát triển từ thập niên 1990 và quá trình hiện đại hóa gặp nhiều rào cản vì chi phí bảo trì cao, linh kiện thay thế khan hiếm và dây chuyền sản xuất đã bị đóng cửa. Một số phi đội F-22 Block 20 hiện chỉ được sử dụng cho mục đích huấn luyện. Không quân Mỹ nhiều lần đề xuất loại biên nhóm này để tập trung ngân sách cho F-35 và chương trình tiêm kích thế hệ 6, nhưng Quốc hội liên tục phản đối, cho rằng việc đó sẽ làm suy yếu năng lực sẵn sàng chiến đấu. Giới chuyên gia nhận định rằng cuộc đua giữa J-20 và F-22 không chỉ nằm ở sức mạnh của từng chiếc máy bay, mà còn là cuộc so găng giữa hai hệ thống công nghiệp quốc phòng. Mỹ vẫn giữ ưu thế về công nghệ lõi, đặc biệt trong lĩnh vực vật liệu tàng hình, điện tử hàng không và tích hợp dữ liệu chiến trường, nhưng Trung Quốc lại vượt trội về tốc độ sản xuất và khả năng nhân rộng quy mô. Chỉ trong hơn một thập kỷ, họ đã đưa hàng trăm chiếc J-20 vào biên chế, trang bị cho ít nhất 10 lữ đoàn không quân khác nhau. Đó là điều mà ngay cả Mỹ cũng chưa từng làm với F-22. Một chi tiết đáng chú ý khác là cách Trung Quốc khai thác J-20 trong chiến thuật hiện đại. Họ không xem đây là máy bay đơn lẻ, mà là trung tâm của một mạng lưới chiến đấu hợp nhất. J-20 có thể liên kết dữ liệu với máy bay cảnh báo sớm, máy bay không người lái và hệ thống radar mặt đất, tạo thành một đám mây chiến thuật bao trùm khu vực. Cách tiếp cận này khác biệt với mô hình chiến đấu truyền thống của Mỹ, vốn dựa nhiều vào ưu thế cá nhân của phi công và sức mạnh độc lập của từng chiếc máy bay. Chính sự khác biệt ấy đã khiến giới quan sát phương Tây bắt đầu nhìn nhận lại cán cân sức mạnh. Một bên là F-22, biểu tượng của sự hoàn hảo, nhưng đang dần trở nên đắt đỏ để duy trì. Bên còn lại là J-20, chưa hoàn hảo, nhưng sẵn sàng xuất hiện với số lượng áp đảo. Trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, nơi thông tin, tốc độ và khả năng thay thế nhanh quan trọng hơn mọi thứ khác, ưu thế có thể nghiêng về phía quốc gia biết tận dụng sản xuất hàng loạt và điều phối hiệu quả. Khi những chiếc J-20 đồng loạt cất cánh trong các cuộc diễn tập gần đây, hình ảnh đó không chỉ mang tính phô trương. Nó là lời tuyên bố rằng Trung Quốc đã sẵn sàng bước vào cuộc cạnh tranh trực diện với Mỹ, không chỉ bằng công nghệ, mà bằng toàn bộ sức mạnh của nền công nghiệp quốc gia. Và ở phía bên kia Thái Bình Dương, F-22, biểu tượng từng khiến mọi đối thủ khiếp sợ, nay lại trở thành lời nhắc nhở rằng, trong thế giới không ngừng thay đổi, sự thống trị dù vững chắc đến đâu cũng có thể bị thách thức. Khi thông tin về chiếc J-20 thứ 300 xuất xưởng lan truyền, giới phân tích quốc phòng không chỉ dừng lại ở con số, bởi đằng sau nó là cả một bức tranh rộng lớn hơn, sự dịch chuyển trong cán cân sức mạnh quân sự khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Từng được xem là vùng trời do Mỹ thống trị tuyệt đối, nhưng nay, ưu thế ấy đang bị thách thức từng ngày bởi tốc độ phát triển thần tốc của không quân Trung Quốc. Một báo cáo gần đây của chuẩn tướng Doug Wicker, chỉ huy không đoàn thử nghiệm số 412 của Mỹ, đã khiến nhiều người phải suy ngẫm. Ông dự đoán rằng đến năm 2027, Trung Quốc có thể sở hữu số chiến đấu cơ hiện đại nhiều gấp 12 lần so với toàn bộ lực lượng Mỹ triển khai tại khu vực này. Nếu dự đoán ấy trở thành sự thật, điều đó có nghĩa là trong bất kỳ tình huống khẩn cấp nào, từ eo biển Đài Loan cho đến Biển Đông, Trung Quốc sẽ có khả năng chiếm ưu thế tuyệt đối về không lực. Các phi đội J-20 có thể triển khai nhanh chóng từ nhiều căn cứ khác nhau, tạo ra một mạng lưới tấn công và phòng thủ linh hoạt. Khi kết hợp với hệ thống radar tầm xa, tên lửa không đối không PL-15 và các máy bay không người lái hỗ trợ, họ có thể kiểm soát không phận khu vực một cách hiệu quả. Đây chính là lý do khiến giới quân sự Mỹ lo ngại, bởi ưu thế công nghệ dần trở nên vô nghĩa khi đối mặt với sức mạnh số lượng áp đảo. Trong khi đó, Mỹ vẫn duy trì lợi thế tổng thể về số lượng tiêm kích tàng hình nhờ chương trình F-35. Với hơn 1.200 chiếc đã được xuất xưởng, trong đó nhiều chiếc được bán cho các đồng minh như Nhật Bản, Hàn Quốc, Anh và Úc, F-35 đang là quân bài chủ lực của Washington trong chiến lược răn đe toàn cầu. Tuy nhiên, vai trò của F-35 khác hẳn F-22. Nó là tiêm kích đa năng,
phục vụ cả nhiệm vụ tấn công mặt đất và trinh sát, chứ không phải chuyên biệt cho không chiến. Vì vậy, trong kịch bản đối đầu trực diện giữa lực lượng tiêm kích thế hệ 5 của hai bên, J-20 vẫn được xem là đối thủ đáng gờm nhất của F-22. Điều đáng chú ý là Trung Quốc không chỉ dựa vào J-20, song song đó, họ còn đang phát triển dòng J-35, một mẫu tiêm kích thế hệ 5 nhỏ gọn hơn, có khả năng hoạt động trên tàu sân bay. Mẫu này được ra mắt tại triển lãm Chu Hải năm ngoái và được cho là sẽ đóng vai trò tương tự F-35C của Mỹ. Khi kết hợp J-20 cho nhiệm vụ kiểm soát không phận tầm xa và J-35 cho hoạt động tấn công linh hoạt, Trung Quốc sẽ có một cấu trúc lực lượng tương đương Mỹ nhưng được triển khai ngay trong khu vực. Một yếu tố khác khiến sự thay đổi này trở nên đáng chú ý chính là cách Trung Quốc phân bổ lực lượng. Họ không chỉ tập trung J-20 tại vài căn cứ trung tâm mà còn rải đều theo chiến lược phủ sóng toàn vùng. Những hình ảnh vệ tinh gần đây cho thấy các căn cứ như Quảng Châu, Nam Kinh, Thành Đô, Trường Xuân hay Chiết Giang đều đã xuất hiện các phi đội J-20. Cách bố trí này giúp họ có thể phản ứng nhanh với bất kỳ tình huống nào xảy ra quanh chuỗi đảo thứ nhất, khu vực được xem là vành đai kiểm soát chiến lược của Mỹ và đồng minh. Giới quan sát cho rằng điều Mỹ lo ngại nhất không chỉ là số lượng, mà là tốc độ cải tiến. Trung Quốc dường như đã bước vào giai đoạn mà mỗi năm lại cho ra đời một biến thể mới. Từ J-20 cơ bản đến J-20A, rồi J-20S 2 chỗ ngồi, tất cả đều xuất hiện chỉ trong hơn một thập kỷ. Việc đẩy nhanh vòng đời phát triển này giúp họ thích nghi nhanh với nhu cầu chiến trường, tương tự cách các tập đoàn công nghệ cải tiến sản phẩm liên tục để bắt kịp xu hướng. Ngược lại, Mỹ phải mất nhiều năm để nâng cấp một hệ thống chiến đấu vì quy trình phức tạp và sự giám sát chặt chẽ của Quốc hội. Ở tầm chiến lược, sự trỗi dậy của J-20 không chỉ là vấn đề kỹ thuật mà là thông điệp chính trị. Nó chứng minh rằng Trung Quốc giờ đây đủ khả năng tự thiết kế, sản xuất và vận hành chiến đấu cơ thế hệ cao nhất mà không cần phụ thuộc vào ai. Từ chỗ phải nhập khẩu động cơ Nga, giờ họ đã có thể chế tạo và thử nghiệm WS-15, loại động cơ có thể đưa J-20 lên tầm sánh ngang F-22. Trong mắt phương Tây, điều này đồng nghĩa với việc chuỗi cung ứng công nghệ tàng hình, vốn từng chỉ thuộc về Mỹ và các đồng minh, nay đã có một đối thủ đáng gờm. Nhưng giữa hai cực đối lập ấy, vẫn còn một thực tế đáng nói, Mỹ dù bị vượt về số lượng J-20, vẫn là quốc gia dẫn đầu về công nghệ tích hợp toàn diện. F-35, dù không mạnh trong không chiến tầm gần như F-22, lại là nền tảng của chiến tranh mạng trung tâm, nơi mọi khí tài trên không, biển và đất liền được kết nối thành một mạng thống nhất. Chính điều đó giúp Mỹ duy trì lợi thế chiến lược toàn cầu, ít nhất là trong hiện tại. Tuy nhiên, khi Trung Quốc cũng đang phát triển hệ thống dữ liệu hợp nhất tương tự, khoảng cách giữa hai bên sẽ dần thu hẹp. Nhìn rộng hơn, cuộc chạy đua J-20 và F-22 không chỉ là câu chuyện của hai loại máy bay, nó là biểu tượng của một cuộc đối đầu dài hạn giữa hai siêu cường. Mỗi chiếc J-20 được xuất xưởng không chỉ là thêm một chiến đấu cơ, mà còn là một mảnh ghép trong chiến lược lớn hơn, chiến lược tái định hình trật tự sức mạnh khu vực. Trong tương lai gần, khi những chiếc J-20 bay song song cùng J-35, còn F-22 dần bị thay thế bởi thế hệ tiêm kích mới của Mỹ, bầu trời châu Á sẽ không còn yên bình như trước. Một thời kỳ cân bằng mong manh đang dần bị phá vỡ, và cuộc chạy đua công nghệ quân sự giữa hai cường quốc chắc chắn vẫn chưa dừng lại. Cuộc chạy đua giữa J-20 và F-22 không chỉ là so sánh hai chiếc máy bay. Đó là hình ảnh thu nhỏ của cả một kỷ nguyên mới, nơi sức mạnh không còn được đo chỉ bằng công nghệ, mà còn bằng tốc độ, quy mô và tầm nhìn chiến lược. Hơn 300 chiếc J-20 đã ra đời, không phải để phô trương, mà để chứng minh rằng Trung Quốc giờ đây đã bước vào nhóm những quốc gia có thể tự tạo ra vũ khí tối tân nhất thế giới. Từ những ngày đầu còn phụ thuộc vào động cơ Nga, cho đến khi họ thử nghiệm WS-15, tất cả là dấu hiệu cho thấy một cường quốc đang tự tin sánh vai cùng Mỹ trên bầu trời. Nhưng sức mạnh không chỉ đến từ số lượng, F-22 vẫn là biểu tượng của sự tinh vi, là di sản công nghệ mà cả thế giới từng ngưỡng mộ. Mỗi khi đôi cánh của nó rẽ gió, đó vẫn là lời nhắc rằng Mỹ từng đi trước hàng thập kỷ trong lĩnh vực này. Tuy nhiên, lịch sử luôn công bằng, bất cứ ai ngừng lại sẽ bị vượt qua, và Trung Quốc đang chứng minh điều đó bằng tốc độ mà họ đạt được. Cán cân sức mạnh đang nghiêng dần, không phải vì một bên yếu đi, mà vì bên kia đang tiến nhanh hơn bao giờ hết. Điều khiến giới quan sát lo lắng nhất không phải là ai mạnh hơn ở hiện tại, mà là điều gì sẽ xảy ra trong thập kỷ tới. Khi J-20 được sản xuất hàng loạt, khi J-35 tham chiến trên tàu sân bay, và khi những công nghệ mới như radar lượng tử, trí tuệ nhân tạo hay động cơ siêu hiệu suất trở thành hiện thực, thế giới sẽ phải viết lại toàn bộ khái niệm về chiến tranh trên không. Mỗi con số, mỗi chiếc máy bay xuất xưởng không chỉ mang ý nghĩa kỹ thuật, mà còn là lời khẳng định vị thế. Và trong trò chơi sức mạnh này, không ai muốn bị bỏ lại phía sau. Có thể, trong vài năm nữa, bầu trời châu Á sẽ không còn yên bình. Mỗi đường bay, mỗi khu vực huấn luyện, mỗi cuộc diễn tập đều mang ý nghĩa răn đe chiến lược. J-20 và F-22, hai biểu tượng của hai nền văn minh quân sự khác nhau, giờ đang cùng viết tiếp câu chuyện về thế kỷ 21, một thế kỷ mà ưu thế trên không có thể định hình lại toàn bộ bản đồ quyền lực thế giới. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn những cuộc chạy đua như thế, muốn biết điều gì đang thật sự diễn ra phía sau những cánh cửa bí mật của các cường quốc, thì đây chính là nơi dành cho bạn. Hãy nhấn đăng ký kênh Ho Sao Quan Doi để cùng chúng tôi giải mã những hồ sơ tuyệt mật, những bí ẩn quân sự và những cuộc đua công nghệ vũ khí đang định hình tương lai nhân loại. Bởi trên bầu trời này, mọi thứ có thể thay đổi chỉ sau một tiếng gầm động cơ, và bạn sẽ không muốn bỏ lỡ khoảnh khắc đó.